Nếu bạn có đủ tiền mua một chiếc siêu xe, bạn sẽ chọn mua siêu xe hãng Ferrari hay Lamborghini? Comment câu trả lời của bạn cho mọi người biết dưới phần bình luận nhé. Khi nhắc đến Ferrari, hẳn nhiều người sẽ nhớ ngay đến những chiếc xe hơi hướng thể thao, khoác lên mình chiếc áo màu đỏ chói có giá trị hàng trăm ngàn đô la. Tuy nhiên, đó có phải là tất cả những gì bạn biết? Liệu bạn có biết, để trở thành một khách hàng thuộc hàng VIP của Ferrari, bạn không thể vung tiền là có thể ngồi vào được, mà thay vào đó là sự rà soát lý lịch nghiêm ngặt và cái gật đầu của một người đàn ông quyền lực của hãng xe. Đó là chưa kể, Ferrari là một trong những hãng xe mà khách hàng đôi khi chẳng phải là thượng đế, khi mà họ có thể bị cấm mua và bị kiện từ chính hãng xe yêu thích của mình. Liệu còn điều gì khác mà bạn chưa biết về Ferrari? Cùng tìm hiểu 7 bí ẩn thú vị về hãng siêu xe Ferrari mà mọi người đều không biết nhé. Bảy, được thành lập bởi tay đua. Dường như khi nhắc đến các hãng xe đua nổi tiếng trên thế giới, Ferrari là một trong những cái tên không thể bỏ qua. Trên cương vị là một tay đua có nhiều năm kinh nghiệm, năm 1929, Enzo Ferrari đã tự sáng lập cho mình một đế chế kinh doanh, chuyên sản xuất các dòng xe mạnh mẽ trên đường đua, một công ty chuyên tài trợ cho những tay đua nổi tiếng. Tên ban đầu của nó là Scuderia Ferrari, sau thì được đổi thành Ferrari SPA vào năm 1947. Hãng xe đã lấy logo là hình ảnh một chú ngựa đang chồm lên. Đây là biểu tượng mà Enzo đã được một nữ bá tước Ý gợi ý, và ông đã sử dụng nó trên xe đua của mình trước khi ông lập công ty riêng. Năm 1969, trước cuộc khủng hoảng tài chính, Enzo đã quyết định bán công ty cho tập đoàn Fiat để nó có thể tiếp tục được duy trì. Ferrari F40 là mẫu xe cuối cùng được Enzo cho ra mắt trước khi qua đời ở tuổi 90. Bạn có thắc mắc vì sao đa phần các chiếc xe của Ferrari luôn có màu đỏ là chủ đạo? Trên thực tế, ở thời điểm thành lập công ty, những đội đua của các nước đều có những nền màu sắc riêng. Tại Ý thì đội đua nổi tiếng Alfa Romeo Rosso Scuderia của họ lấy màu đỏ, từ đó mà nó dần trở thành màu chủ đạo của Ferrari. Dù sau này có nhiều màu sắc khác được thêm vào, người mua vẫn chọn màu đỏ là chủ yếu. Sáu, cấm khách hàng mua xe. Trên vị thế là một hãng xe nổi tiếng với nhiều mẫu xe sản xuất giới hạn, Ferrari có rất nhiều yêu cầu gắt gao về các khách hàng của mình. Họ xét lý lịch của tất cả khách hàng để quyết định có bán xe hay không. Bạn có biết, hầu như những chiếc thiết kế giới hạn của Ferrari khi ra mắt đều đã được các VIP đặt hàng gần hết trước đó. Và để vào được danh sách đặc biệt này, khách hàng phải đáp ứng được những yêu cầu từ hãng xe như độ tuổi, số lượng siêu xe mà họ đang sở hữu, vân vân. Thậm chí không được bán xe theo ý muốn, cũng như không được đổ lại các phần thiết bị, kết cấu của động cơ xe, và còn rất nhiều quy định khác mà hãng xe buộc khách hàng phải tuân theo. Ngay cả những tên tuổi như Kim Kardashian, Justin Bieber cũng từng bị Ferrari từ chối bán hàng vì không tuân thủ nguyên tắc. Một điều đặc biệt nữa là mọi quyết định về danh sách bán hàng cho khách đều phải được thông qua bởi Enrico Galliera. Anh ta được gắn với biệt danh là Dr. No, bởi nhiệm vụ chính của anh là say no với những khách hàng không đáp ứng đủ yêu cầu với hãng. Khi vị triệu phú David Lee, người sở hữu đến 30 chiếc Ferrari, ngỏ ý muốn mua siêu phẩm là Ferrari Aspetta giới hạn, nhưng vì tính khoa trương của anh, hãng đã lập tức từ chối. Ngay cả những đại lý bán xe còn chẳng thèm để ý đến cuộc gọi của anh ta nữa là, và phải đến 5 năm sau anh mới có cơ hội sở hữu nó. Năm, kiện khách hàng. Trong khi nhiều hãng xe luôn theo tôn chỉ khách hàng là thượng đế, khi hết sức chiều chuộng khách hàng 24/7, thì Ferrari lại chơi chọi khi không ít lần kiện luôn cả khách hàng của mình. Một trong những vụ kiện rầm beng nhất có lẽ là giữa chiến mã nước Ý với nhà thiết kế thời trang người Đức Philipp Plein. Sự việc bắt nguồn khi Philipp đang bức ảnh đôi giày thiết kế cùng chiếc xe của mình. Điều đáng nói là thiết kế của giày lại trông như sự kết hợp giữa hãng xe và hãng giày. Điều này đã khiến Ferrari cáo buộc khách hàng của mình đang ăn theo giá trị của hãng xe để quảng cáo cho những sản phẩm của riêng mình. Từ đó hai bên cùng rủ nhau ra tòa. Và đến cuối cùng, Ferrari đã thắng, và vì khách hàng đã phải bồi thường cho hãng xe số tiền lên đến 352.000 đô, tương đương 8 tỷ đồng. Đến nay cả những hãng độ xe cũng phải dè chừng Ferrari, bởi hãng độ Mansory nổi tiếng cũng từng lao đao khi dám hóa thân chiếc Ferrari 488 GTB thành Ferrari FXXK.
4. Siêu xe đắt theo thời gian. Có lẽ Ferrari là một trong những hãng xe mà thời gian càng trôi qua, giá trị của xe càng đắt đỏ. Dù điều này thông thường đều nằm ở nhu cầu của khách hàng. Nhiều chiếc xe của ngựa Ý đã có giá trị tăng gấp 2, gấp 3 lần kể từ khi được bán ra. Họ thấy những chiếc xe của nó được yêu chuộng đến mức nào, để khách hàng sẵn sàng bỏ số tiền lớn để sở hữu nó. Ở thời điểm ra mắt, chiếc siêu phẩm LeFerrari đã có giá trị khoảng 1,7 triệu đô, khoảng 39 tỷ đồng. Thế nhưng chỉ sau vài lần chạy, nó đã được bán lại với giá hơn 95 tỷ đồng. Đặc biệt, trong danh sách những chiếc xe cổ được giới chơi xe săn đón thì đã có hơn phân nửa số xe đến từ Ferrari. Và trong một buổi đấu giá, ngựa cổ Ferrari 250 GTO đã được đấu giá lên đến hơn 38 triệu đô, tức hơn 874 tỷ đồng, dù nó đã ra đời cách đây 60 năm. 3. Khó bán lại Ferrari. Khi ký thỏa thuận mua xe với Ferrari, khách hàng luôn phải bắt buộc ký thêm một hợp đồng kèm theo, với nội dung không được bán xe trong một khoảng thời gian quy định. Điều này xuất phát từ việc hãng xe không muốn khách hàng của mình trục lợi từ việc mua xe và bán lại với giá cao, khi họ may mắn là những khách hàng được chọn lựa. Bên cạnh đó, còn có nhiều điều khiến Ferrari khó bán lại cho người khác. Theo các thiết kế của hãng, những chiếc Ferrari luôn mang trong mình DNA của thể thao và đường đua. Họ từng có một dự án sản xuất những mẫu xe đặc biệt dành riêng cho đường đua mang tên Ferrari XX. Đây là những mẫu xe mang động cơ và công nghệ đua xe F1, giúp người lái có được cảm giác của một tay đua thực thụ. Tuy nhiên, cũng chính vì thế mà các mẫu xe này dường như khó có thể lăn bánh trên đường thường vì các quy định an toàn, mà chỉ có thể vòng quanh trên sân đua, mà chẳng phải ai cũng mua xe để đua nên khó mà sang tay lại các mẫu xe này. Hai, mối thù truyền kiếp với Lamborghini. Trong lịch sử phát triển của dòng xe, Ferrari và Lamborghini là hai thương hiệu thường được đem ra so sánh với nhau. Tuy nhiên, bạn có biết nhờ có Ferrari mà Lamborghini mới được ra đời không? Trước đây, ông chủ của siêu bò là Ferruccio Lamborghini, người từng rất hâm mộ Ferrari. Thậm chí, ông còn sở hữu đến 2 chiếc xe của thương hiệu này dành cho riêng mình. Tuy nhiên, trong một lần xe của ông bị lỗi bộ ly hợp, ông phát hiện nó có cấu trúc không khác gì bộ ly hợp của những chiếc máy cày của công ty ông. Nhưng ông lại phải chi rất nhiều tiền để sửa chữa mỗi khi bị dính lỗi. Khi ông đến công ty của Ferrari để phàn nàn về vấn đề, thay vì tỏ ra lắng nghe người khách hàng, thì ông chủ Enzo Ferrari đã chế giễu Lamborghini và cho rằng ông chẳng biết tí gì về siêu xe. Tốt nhất hãy quay về với những chiếc máy cày của ông đi. Thật không ngờ, chính những câu nói này đã khiến Lamborghini quyết định quay về. Từ đó, thành lập nên một thương hiệu xe ganh đua với Ferrari đến tận bây giờ. 1. Ferrari World. Nếu bạn là một fan hâm mộ cuồng nhiệt của dòng xe Ferrari và có dịp đến Dubai, chắc chắn bạn sẽ phải ghé ngay công viên giải trí Ferrari World, tọa lạc tại đảo Yas, Abu Dhabi, với phần mái nổi bần bật với màu đỏ và chiếc logo khổng lồ, cùng diện tích hơn 200.000 m2 và đến 86.000 m2 khu vui chơi. Nơi đây hứa hẹn là một địa điểm lý thú cho hội mê xe nói chung. Vì quá rộng nên thay vì chỉ bán vé trong ngày, công viên còn có bán vé tham quan cho 2 đến 3 ngày. Bên cạnh những khu trưng bày siêu xe, công viên còn có khu vực để du khách có thể trải nghiệm những trò đua xe hấp dẫn hay mạo hiểm với tàu lượn siêu tốc 240 km/h. Với những đứa trẻ, Ferrari World còn có hẳn một khu dành riêng cho các bé. Chúng sẽ được lái những chiếc F430 GT Spider phiên bản mini dưới sự hướng dẫn của nhân viên. Và còn rất nhiều hoạt động khác đón chờ du khách tại công viên. Đến đây, có lẽ bạn sẽ tự hỏi, tại sao mình lại chưa từng biết đến nơi này? Có lẽ nếu không tìm hiểu hay nhờ thế giới hôm nay mách bạn, thì bạn sẽ chẳng bao giờ biết tới nó. Bởi Ferrari là một trong những hãng xe không bao giờ chi tiền cho các hoạt động quảng cáo. Với họ, nhóm khách hàng chính mà họ hướng đến là những người có gia thế, địa vị. Và với họ, những vị khách hàng này không phải là tuýp người sẽ có thời gian để lướt web, xem phim để có thể thấy quảng cáo. Do đó, việc này như một thứ vô bổ đối với họ. Bạn thấy điều gì ở Ferrari gây ấn tượng nhất? Chia sẻ cho mọi người biết nhé. Subscribe để tìm hiểu thêm về nhiều hãng xe khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại.